Chào tất cả các bạn. Bộ phim Cuộc chiến tương lai, hay tên tiếng Anh là The Tomorrow War, là một bộ phim khoa học viễn tưởng rất hay của Mỹ. Trong phim thì White Spike, hay gai trắng, là một loài quái vật ngoài hành tinh, xuất hiện trên trái đất vào năm 2048 ở miền Bắc nước Nga và đã xóa sổ phần lớn nhân loại. Hãy cùng mình nghiên cứu về quái vật này nhé. Về nguồn gốc, White Spike có lẽ là một loại vũ khí sinh học ngoài hành tinh được chế tạo bởi một chủng loài tân tiến có khả năng du hành giữa các vì sao. Con tàu chở những vũ khí sinh học này không may rơi xuống trái đất, đâm vào lãnh nguyên của Nga vào năm 946 sau công nguyên và bị chôn vùi dưới lớp băng hơn 1000 năm trước khi con tàu nổi lên trên bề mặt vào năm 2048. Và trong vòng 3 năm ngắn ngủi kể từ khi loài quái vật này xuất hiện, dân số loài người đã giảm xuống chỉ còn khoảng 500.000 người do khả năng sinh sản không giới hạn, thói tham ăn vô độ và bản tính hung hăng tàn bạo của chúng lan rộng khắp trái đất như một loại dịch bệnh. Và White Spike sẽ tấn công cũng như giết chết tất cả các loài sinh vật bản địa mà chúng gặp. Gai trắng thực chất là loài sinh vật đã du nhập đến trái đất, và như tên gọi, cơ thể chúng có màu trắng nhạt giống thú bạch tạng. Ngoài ra chúng có 6 chi linh hoạt gồm 4 chi chính dùng để di chuyển và 2 chi nhỏ hơn trông giống với bọ ngựa, được dùng để cầm nắm đồ vật. Gai trắng có 2 mắt nằm hai bên đầu giúp chúng có tầm nhìn rộng, khác biệt với các loài động vật ăn thịt khác, và có thể nhìn thấy vào ban đêm. White Spike có khứu giác rất nhạy bén và một chiếc hàm rộng lớn cực kỳ mạnh mẽ. Bên trong là những chiếc răng sắc tựa dao, sắc đến nỗi có thể xé đôi một người đàn ông trưởng thành và tách thịt của anh ta ra khỏi xương mà không cần tốn nhiều công sức. Ngoài ra, chúng còn có thêm 2 xúc tu dài mọc ở sau lưng, và 2 xúc tu này có thể uốn cong về phía trước như đuôi của bọ cạp. Ở cuối mỗi xúc tu có thể khép mở như những cánh hoa, và khi nó mở ra bên trong có một lỗ nhỏ, là nơi mà loài sinh vật này phóng ra những chiếc gai được vôi hóa giống như xương. White Spike được bảo vệ bởi bộ giáp trên lưng, và lớp bảo vệ cứng như đá này giữ vai trò là một lá chắn giúp sinh vật tránh khỏi những đòn sát thương. Thực sự bộ giáp này cực kỳ cứng và thậm chí còn có thể làm lệch hướng những viên đạn được bắn ra từ súng trường khi tấn công trực diện. Chúng sẽ hướng cơ thể của mình lên trên và đưa bộ giáp cứng cáp của mình hướng về phía biển lửa giữa những kẻ tấn công và bản thân chúng như lá chắn bảo vệ. Tuy nhiên, chúng cũng có những điểm yếu như là mặt, cổ và bụng, là những nơi mà đạn có thể xuyên thủng. Gai trắng vô cùng mạnh mẽ, nhanh nhẹn và lanh lợi. Chúng có thể chạy rất nhanh và thậm chí còn nhanh hơn các phương tiện di chuyển mà con người sử dụng. Chúng ta có thể nhìn thấy hình ảnh chúng lật tung những chiếc xe Humvee và hất bay con người, như thể những chiếc xe và con người này chẳng hề có tí trọng lượng nào. Gai trắng rất thành thạo trong việc leo trèo và vượt qua mọi dạng địa hình. Thậm chí chúng còn có thể bò trên các bề mặt thẳng đứng giống như loài côn trùng. Vì có đôi chân sau dài săn chắc, chúng có thể nhảy đi với một khoảng cách xa và còn có khả năng bay lượn nhờ vào lớp màng có thể dang rộng nằm ở giữa hai chân của chúng, được sử dụng khi chúng nhảy từ trên cao xuống và di chuyển đến những khoảng cách xa hơn, trông rất giống với các loài thằn lằn bay hoặc sóc bay. Những sinh vật này cũng là những vận động viên bơi lội cừ khôi. Chúng dùng chân và 2 xúc tu của mình để đẩy cơ thể qua nước với tốc độ cao. Gai trắng rất thông minh, không những có khả năng suy nghĩ độc lập giữa các cá thể, mà chúng còn có thể dự đoán trước và chống lại các đòn tấn công từ kẻ thù. Hơn nữa, chúng còn phối hợp với nhau trong các cuộc tấn công. Khi tấn công kẻ thù, những con đực chắc chắn sẽ chỉ huy cho những con khác trong đàn và sử dụng các chiến thuật trong chiến đấu như tấn công vào hai bên cánh quân của đối thủ, hoặc ưu tiên những cuộc tấn công của chúng vào việc vô hiệu hóa các phương tiện di chuyển của đối thủ trước. Gai trắng cũng thể hiện tính lưỡng hình về giới tính, tương tự như các loài côn trùng sống theo đàn khác. Con đực thường có kích thước nhỏ hơn và số lượng nhiều hơn những con cái, và hoạt động với vai trò là những công nhân và chiến binh để phục vụ cho một con cái duy nhất. Trong khi những cá thể White Spike cái có kích thước lớn hơn, xúc tu dài hơn, độ thông minh cao hơn, thậm chí còn mạnh mẽ hơn cả những con đực trong đàn, và được phân biệt bằng những đốm đỏ trên mặt. Hơn nữa, đại tá Mori đã chỉ ra rằng những cá thể gai trắng cái cũng cứng cáp và ít nhạy cảm với độc tố mà cô ấy đã chế tạo ra. Nếu gặp nguy hiểm, con cái sẽ tiết ra chất pheromone từ tuyến mồ hôi của mình, hoặc thường sẽ kêu lên, khiến bất kỳ con đực nào đang ở trong phạm vi có thể nghe thấy tiếng kêu của nó phải ngay lập tức đến hỗ trợ. Ban đầu gai trắng xuất hiện ở Nga và sau đó lan rộng ra khắp các lục địa trên hành tinh,
khiến cho dân số loài người giảm xuống chỉ còn 500.000 người. Các lực lượng vũ trang còn lại của con người ở mọi quốc gia đã hợp sức lại với nhau và mở ra hố không gian bằng một thiết bị được gọi là Tramlink, nhảy phát tới tương lai luôn. Chiếc hố này mang họ trở về 30 năm trước để đưa những người dân thường du hành đến tương lai nhằm củng cố nhân sự trong lực lượng của họ và giúp họ chống lại sự xâm lược của gai trắng. Để chống lại những nghịch lý của du hành thời gian nên quá trình chiêu mộ bắt buộc rằng chỉ những ai đã chết trước thời điểm diễn ra cuộc chiến mới có thể nhập ngũ. Vì vậy mà xuất hiện hình ảnh một số đội quân gần như chỉ toàn là những người trung niên. Đằng nào cũng chết nên được ưu tiên chết trước thời hạn. Nhờ vào những nỗ lực của Dan Forrester là một giáo viên và cựu thành viên của đội quân mũ nồi xanh được triệu tập nhập ngũ, cùng với đại tá chỉ huy chiến sự Murray Forrester, được biết là cô con gái đã hơn 30 tuổi của Dan trong tương lai. Họ đã chế tạo được một loại độc tố có thể giết gai trắng và tiêu diệt chúng hoàn toàn. Khi Dan quay trở về quá khứ, anh và một nhóm người khác đến Nga, nơi một con tàu chở các White Spike bị chôn vùi dưới lớp băng. Họ đã tiến vào bên trong con tàu và phát hiện ra rằng White Spike chẳng qua chỉ là một loại hàng hóa được vận chuyển bởi một chủng loài ngoài hành tinh tân tiến. Người ta suy đoán rằng White Spike có thể được dùng làm vật nuôi hoặc là một loại vũ khí để xóa sổ một hành tinh nào đó. Gần như tất cả các gai trắng đều bị tiêu diệt ngoại trừ nữ hoàng của chúng. Nhưng sau một trận chiến khốc liệt, thanh niên men chính đã cắm thành công độc tố vào cá thể gai trắng cuối cùng và tiêu diệt mãi mãi loài quái vật này. Nhờ vậy mà có thể cứu cả thế giới và nhân loại khỏi sự diệt vong. White Spike có thể bay lượn. Trong khi đang cố gắng thử nghiệm độc tố lên cơ thể con White Spike cái đang bị giam giữ tại căn cứ địa, Dan Forrester và con gái ở tương lai của anh ta là Murray bị một đàn White Spike đực vây bắt. Những con gai trắng đực liều lĩnh bảo vệ nữ hoàng của mình. Chúng phóng ra khỏi vách đá ngay cả khi trực thăng đang bay gần lối vào tổ của chúng. Thay vì lao thẳng vào chỗ chết, những con quái vật ngoài hành tinh này dang rộng các chi của mình, làm xuất hiện một lớp màng tiếp xúc với không khí, và nhờ vậy chúng mới có thể bay lượn trên không trung y như sóc bay. Đây là trường hợp duy nhất trong phim thể hiện khả năng bay lượn của gai trắng. Đặc điểm khác biệt này khiến chúng càng trở nên nguy hiểm hơn so với những gì mà các nhân vật trong phim đã phân tích. Tốc độ sinh sản ở mức báo động. Chúng đã từ một nhóm động vật nhỏ trở thành dạng sống có thể thống trị cả một hành tinh. Để làm như vậy, chúng có tốc độ sinh sản gia tăng đến vô hạn. Hơn nữa, đối với những loài động vật có kích thước lớn sống trên trái đất, thường phải mất rất nhiều thời gian mới có thể sinh sôi nảy nở. Nhưng bất chấp kích thước to lớn của mình, loài gai trắng có thể sinh sản với số lượng lớn y như một loại côn trùng. Tao mạnh và anh em tao đông, nên thật khó để con người chống trả. Cứ 6 ngày một lần, những con gai trắng lại chui vào tổ của chúng để sinh sản. Murray chưa bao giờ đề cập đến số lượng cá thể gai trắng được sinh ra trong một lần sinh. Nếu chúng nở ra từ trứng hoặc là đẻ con luôn, thì phải cần có nhiều thông tin về quá trình sinh sản hơn mới có thể thống kê số lượng thích hợp. Mặc dù vậy, rõ ràng chúng thực sự đã sinh ra một lượng lớn cá thể gai trắng khác, không chỉ để thay thế những con bị giết trong một tuần, mà còn làm tăng thêm số lượng cá thể trong đàn. Hình dáng của White Spike được lấy cảm hứng từ đàn mối. Trong cảnh White Spike lần đầu tiên xuất hiện ở cầu thang của phòng thí nghiệm, chúng được xem là những sinh vật mang một màu trắng nhạt cùng với cơ thể có hình cũ. Theo trang web sci-fi.com cho biết, những nhà sáng tạo phim không chỉ lấy cảm hứng từ sói và các loài động vật sống theo đàn, mà họ còn sử dụng hình ảnh của đàn mối và các loại côn trùng khác. Tập tính bầy đàn và bản năng sinh tồn của chúng có cùng mục đích với các loài côn trùng, được thiết kế dựa trên mô phỏng của một đàn kiến hoặc đàn mối theo cách chúng di chuyển. Việc giao tiếp giữa các cá thể cũng được lấy cảm hứng từ các đàn côn trùng này. Thay vì cạnh tranh để giành thức ăn, chúng sẽ cùng nhau hợp tác để đảm bảo sự tồn tại của các cá thể trong loài. Ban đầu, Murray tuyên bố rằng White Spike là loài rất thông minh do chúng có thể đến trái đất mà không bị radar phát hiện. Thực tế lại đi ngược với lời tuyên bố này, gai trắng chỉ sử dụng trí thông minh của chúng theo bản năng. Gai trắng có thể ngửi thấy mùi máu ở cách chúng hàng dặm và ngay lập tức bị thu hút bởi mùi máu đó, giống như đàn kiến đang đi kiếm ăn. Gai trắng luôn luôn trong trạng thái đói khát. Chúng xuất hiện trên khắp hành tinh như trận đại dịch cào cào thời xa xưa.
với mục đích không phải để chinh phục hành tinh này mà là để kiếm ăn. Bản năng sinh tồn là thứ duy nhất mang lại động lực cho chủng loài này, và số lượng cá thể cực nhiều chính là thứ giúp chúng áp đảo trò chơi. May mắn thay, động lực sinh tồn của con người luôn mạnh hơn chúng một chút. Lửa có thể ngăn chặn các White Spike. Trong khi các nhân vật chưa từng nhắc đến bất cứ điều gì liên quan đến việc lửa có thể chống lại White Spike một cách hiệu quả, nhưng họ thường xuyên sử dụng lửa như một công cụ để đánh lạc hướng và chuyển sự chú ý của những con quái vật này. Khi Dan và Murray đang thử nghiệm trên cơ thể của con nữ hoàng, những người lính canh bên ngoài đã sử dụng lửa để đuổi những con đực chưa chết vì độc tố đang cố gắng xâm nhập vào căn cứ. Bom và những vụ nổ lửa lớn cũng được sử dụng như một phương pháp để tiêu diệt số lượng lớn cá thể White Spike sau khi Miami bị đánh bại. Mặc dù là những công cụ khó sử dụng, nhưng chúng đủ khả năng để trì hoãn các cuộc tập kích sắp xảy ra của gai trắng, vì loài quái vật này dường như cũng nhạy cảm với lửa như những sinh vật bình thường khác. Việc đông lạnh đưa White Spike vào trạng thái ngủ đông. Các White Spike được đặt trong những chiếc buồng đông lạnh khi tàu vận chuyển chúng gặp nạn ở vùng lãnh nguyên băng giá của Nga. Vì vậy chúng không ý thức được về vụ tai nạn đã xảy ra. Băng giá tại Nga đã vô tình giữ các cá thể gai trắng luôn trong trạng thái ngủ đông, ngay cả khi những chiếc buồng đông lạnh không hoạt động. Mãi cho đến khi sự nóng lên toàn cầu diễn ra, các cá thể gai trắng mới được hồi sinh. Với thủ thuật gây mê nhờ vào việc đông lạnh như thế này mà các gai trắng càng được chứng minh là giống với côn trùng hơn so với ý tưởng ban đầu. Video phân tích gai trắng của kênh cũng sẽ dừng lại tại đây. Nếu các bạn yêu thích chủ đề quái vật, đừng quên bấm đăng ký kênh Bạn Có Biết để không bỏ lỡ bất kỳ video hay ho nào. Xin hẹn gặp lại trong video tiếp theo.